Biker này đang thong thả chạy xe trên đường thì bất ngờ suýt bị một tài xế lái ẩu lao vào tông trúng. Cơn tức giận bùng lên, Biker quyết không để mọi chuyện trôi qua dễ dàng. Đến đèn đỏ tiếp theo, anh ta dừng xe bước thẳng tới để đối mặt với người cầm lái. Nhưng khoảnh khắc nhìn rõ phía sau vô lăng, anh chợt sức lại đó không phải một kẻ điên cuồng như anh nghĩ, mà chỉ là một bà cụ đã lớn tuổi. Lam ơn cẩn thận nhé. Lam ơn chú ý cẩn thận. Vâng, tôi không nhìn thấy bạn không? Bạn ổn mà, không sao đâu. Tôi chỉ là kiểu như bạn làm tôi giật mình ấy. Bạn ổn chứ, bạn ổn chứ? Ý là bạn chắc là ổn chứ? Được rồi, bạn vừa làm tôi suýt đứng tim đấy. Được rồi. Tôi chỉ muốn chắc chắn là bạn ổn thôi.